Kể từ hôm nay tôi bỏ nhậu, tôi chính thức làm lại cuộc đời anh em ơi. Tôi biết tôi nói điều này ra anh em rất là bất ngờ, nhưng tôi suy nghĩ rất là kỹ rồi anh em. Đã đến lúc tôi phải làm giàu rồi, tôi phải cố gắng mằng ăn anh em ơi. Tôi còn tương lai nữa anh em, tôi không thể nào mà chiều chiều tối tối là tụ tập với anh em nâng ly bia ly rượu lên được anh em ơi. Đã đến lúc tôi phải vác bao tải xi măng đồ rồi anh em. Từ nay trở đi sòng nhậu sẽ vắng bóng tôi. Tôi biết anh em rất là buồn, nhưng mà tôi suy nghĩ rất là kỹ rồi anh em. Thứ bảy chủ nhật bây giờ chỉ còn là kỷ niệm thôi anh em, không còn tôi nữa đâu. Lý do tôi bỏ nhậu là tôi bị đau bao tử quá anh em ơi. Mỗi lần nhậu sáng ói quá trời ói, mới đút cái bàn chải vô họng là ùa đó anh em. Lý do thứ hai là tại vì nhậu hoài không đi làm anh em, không có tiền. Nhậu nhiều khi nhậu ké cũng ngại lắm anh em, với xin tiền bà già hoài à. Mong anh em thông cảm và hiểu cho tôi nha anh em. Tôi bỏ nhậu luôn rồi anh em ơi. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Nam mô Di Đà Phật.